ông Đoàn vừa nói, trên web hội thánh ở đây là một cái hơi khác từ hội thánh chúng ta, nhưng mà khi chia sẻ sáng hôm nay có lẽ tinh thần tôi sẽ phải nói với bạn bằng tiếng Anh cho các em nhỏ hiểu được cái bài chia sẻ tôi đó. Mấy tuần trước đây khi suy gẫm về phục sinh và biết rằng tôi sẽ chia sẻ với hội thánh trong tuần này, rồi không biết là chia sẻ điều gì về Chúa cảm động tôi gọi động kinh thánh trong nhà 21 này. Không phải là mùa đánh cá của con cá mà tôi động kinh thánh này, nhưng vì thấy rằng khi Chúa Giêsu ở trên thế gian thì Chúa Giêsu làm rất là nhiều phép lạ, nhưng mà cái phép lạ này là cái phép lạ duy nhất Chúa làm đã được ghi chép lại trong kinh thánh sau khi Chúa sống lại và trước khi Chúa về trời. Vì thế tôi thấy rằng đây là một cái điểm rất là quan trọng và được Chúa nhắc nhở rất là nhiều. Thì chúng ta đừng nghĩ rằng khi mà Chúa về lại rồi Chúa sống lại rồi thì không còn là phép lạ nữa, nhưng mà Chúa vẫn còn là phép lạ trong mỗi đời sống của chúng ta. Và trong mấy năm trước khi mà chúng ta không có mục tiêu thì tôi cũng có chia sẻ với hội thánh cái phép lạ mà đánh cá nhiều nhất là trong Luca. Đó là một cái phép lạ khác, và cái phép lạ này là cái phép lạ khác. Cái phép lạ kia là cái phép lạ lúc ban đầu Chúa đánh cá là lần đó Chúa giúp cho các môn đồ đánh được nhiều cá và đi kêu gọi họ và trở nên là đánh hướng người. Nhưng mà đây là sao khi Chúa đã sống lại và chúng ta thấy rằng như trong cái phần đọc kinh thánh đối đáp hồi nãy cũng như cái bài của Phi đọc, chúng ta thấy rằng đây là lần thứ ba Chúa hiện ra cùng các môn đồ. Lần thứ nhất thì Chúa hiện ra với các môn đồ, nhưng mà lúc đó không có ông Thomas. Ông Thomas thì chúng ta biết là Thomas là cái người nghi ngờ, nói rằng ngoại trừ khi mà ông gặp được Chúa rồi tay của Chúa rồi và sườn của Chúa, ông mới tin rằng Chúa là sự sống lại. Đó là lần thứ nhất. Và lần thứ hai thì có ông Thomas. Cả hai lần Chúa đều đưa các môn đồ của Chúa đi rao giảng lời của Ngài, thì thay thế Ngài thì Chúa cũng làm ơn ban thánh linh cho họ. Chúa cũng giúp cho họ hiểu được kinh thánh cũng như cái bài giảng của một sư bản hiện giảng ở ơn thánh hồn nha. Các bạn thấy là những môn đồ trên đường về An-mốt thì họ không hiểu gì hết cho đến khi Chúa mở trí của họ. Nhưng mà chúng ta thấy ở đây thì sau khi Chúa làm những điều đó và sau hai lần thăm viếng đó thì các môn đồ làm gì? Bài học của chúng ta có hôm nay thì lại tôi được gọi là học từ những cái thất bại trong đời sống. We learn from our mistakes. Chúng ta thấy là khi ở đây trong những ngày leo Chúa thì ông sốt sáng ông ăn sai rất là nhiều, ông đã chứng kiến được rất nhiều phép lạ của Chúa. Khi mà thấy Chúa đi bộ trên mặt biển thì ông chỉ có mình ông thôi, nói rằng nếu Chúa thật sự là Chúa thì để cho tôi đi đến với Chúa trên mặt biển. Ông làm được nhiều thứ lắm, và khi mà Chúa nói rằng các ngươi sẽ cản ra, sẽ chối ra, thì ông cũng từ chối. Nói giờ là ai cản, nhưng mà ông không bao giờ cản Chúa, nhưng mà ông đã chối Chúa 3 lần, và có lẽ là điều đó làm cho ông rất là đau khổ. So Peter was the only one that denied Jesus, and he was a disciple of Jesus and witnessed all his miracles, yet he failed, and he fell miserably. So even though after Jesus was risen from the dead and called him multiple times, we'll see what he decided with his life in the chapter that we're going to study today. Hôm nay chúng ta trở lại học trong trang là 21. Nếu các bạn kia chúng ta có kinh thánh thì chúng ta mở ra, và chúng ta sẽ thấy là những cái thất bại của Peter, đi từ thất bại đến thất bại, và bây giờ dẫu rằng đã được Chúa kêu gọi trở lại, ông cũng vẫn còn tiếp tục thất bại. Vì những cái điều gì, những cái bước nào đã đưa đến cái sự thất bại này? Chúng ta thấy rằng ở trong các câu đầu, câu thứ ba, chúng ta thấy là Simon Peter nói rằng tôi đi đánh cá. After all that, Peter decided he wanted to go back fishing. Chúng ta thấy rằng không có biết, Kinh Thánh không giải thích cho chúng ta biết lý do tại sao Peter đòi đi trở lại đi đánh cá. Chúng ta chỉ biết là nói rằng đâu giờ tôi đi đánh cá. Có nhiều người thì thích đi câu cá, tôi không thích đi câu cá, nhưng mà tôi thích làm những cái thứ khác như là động vật, trồng hoa, kiển này nọ. Vì sao chúng ta thích đi câu cá? Không phải là tại vì chúng ta không có cá để ăn, không phải tại vì chúng ta nghèo tiếng quá chúng ta không có tiền. Nhưng nhiều khi đi câu cá nó là một cái gì, nó làm giải trí, chúng ta ra ngoài đó yên lặng, chúng ta tâm thần chúng ta được thoải mái. Nhưng mà chúng ta thấy ông kia vì sống làm cái nghề đánh cá, cái nghề rất của ông, và có thể là tại vì cuộc sống của gia đình ông phải trở lại nghề đánh cá. Nhưng mà chúng ta thấy cái điểm đặc biệt ở
suy nghĩ, không tính toán điều gì hết, ông quyết định tôi đi đánh cá. It was a sudden decision. Peter rushed into this decision, and he made that decision really fast and violent. That was his first mistake. Đó là cái lỗi của Peter. Và từ cái lỗi lầm đó, nó là cái sai, là có phải làm lỗi lãi của mình, không nhớ những cái khác nữa, những cái khác rồi đâu. So, nếu như ra cái decision, thì có cái decision, cái điều mà sự hầu nè. Chúng ta thấy ở đây, có tất cả là 7 người tất cả. Chúng ta thấy trong là 7 môn rồi cả. Có thể là chỉ có những môn mà Peter nè, rồi hôm nay các con ra sẽ có phần là hai người con ở đây là do thời gian một số phần nhắc đến chúng ta hai người con hai người một người đến nhau muốn người cũng là tạo ra một người thì họ đã là rất là ngắn rồi rất là năm sau đó rất là sớm ông dành sống suốt cả một tập lại để mà ông là cái người mà ông sống lâu nhất để mà làm việc Chúa và với cả gia đình và chúng ta thấy có thêm hai môn rồi khác nữa và cả là cái người và nó rất là không biết những người còn lại làm cái gì Chúa thì có hai môn rồi nhưng mà ra ra bảo tự còn lại một và hôm nay tôi có 7 người ra đúng là ông lựa đã quyết định những người khác đi đâu nhưng mà em thế nào làm gì rất là cả nguyên nhiên họ có đầy đủ hết cái quyết định của ông được rất 6 người khác quyết định đi theo làm theo đó hiện đây là cái quyết định hay quyết định đúng quyết định tốt vì mình chưa hỏi rất là nhiều người có người một người bây giờ 7 người cùng làm gì không nhưng chúng ta thấy là thế nào họ là không nghe con cái này nào có lại cái gì nào thì họ có lớn của họ thì có còn này cũng hết họ có tất cả những cái gì họ quen thuộc tất cả những gì họ làm trong từ khi còn nhỏ và đó là cái này đó nhưng chúng ta thấy cái rốt cuộc ông cảm thấy rất phản sườn rồi tôi đi đến đây chưa bao giờ thì tôi nếu đi con cò này ta thì nhau cái tiền này thì tôi đi qua ở đây này ở đây chuyên ở đây này ở đây mình này mà đó là cái gì chúng ta cần hết trong đó chúng ta bao giờ chúng ta có những quyết định thành nhanh chóng và để mà gửi đến những cái hậu quả không tốt cái này trong cái lúc chúng ta bị doanh nghiệp của mình ở trong đó mình cứ lên đi với một con người mình cái gì đó và nó đều cho mình thế nào cái xe tương đối thế nào chúng ta lại rất là nhanh chúng ta biết không chúng ta nào mình các bạn trước rồi mà doanh nghiệp của mình nhỏ thôi chúng ta thấy là tôi làm gì chúng ta cảm hơi cao hơn thì sẽ có mấy bạn trên mặt nước á thì trước hết họ không đi đâu được cứ đến phải dùng cái chiếc tàu của kia và sau đi dùng cái tàu để hải lại được cái cửa đầu ra để rồi thả lưới nước theo từng nhà khác nhưng mà lần này cái những bạn kia đó là Chúa họ ở nơi ra rồi họ không có xa lắm họ ở ra họ có thể là một mà sáng hơn họ không nhìn ra được là Chúa đứng trên bờ họ không biết ở đây Chúa nhưng mà khi Chúa họ thả lên phải thì họ nghe rồi thế là cái này tôi cũng còn chưa hiểu rõ vì sao mà các con còn nghe lời Chúa một người lại đó là cả lên phải chúng ta nghe cái cùng cũng chứ mà là Chúa khác các bạn sau cái lần trước nhưng mà cái quan trọng đây họ làm theo cái gì Chúa bảo họ đây lúc đó thành ra không thành công nếu tại các bạn nói hồi xưa thầy cũng là bị ra cá rồi thì ra này cũng là bỏ lên phải bán gì thầy không nói gì nữa không nghe thì họ không bị cá họ nghe lời Chúa đây có cái bảo làm gì họ làm cái đúng điều Chúa dạy That tendency is to God, and it's coming exactly like he says it. Vì vậy thì Chúa sẽ có ý ra ta không được, và coi đi Phật thì phải nhau thì điểm một này. Và rồi trong cái chương của lời Chúa chúng ta nói các bạn có nhiều người hỏi ra cái chương đây là phải chúng ta học đi. Khi mà chúng ta đi vào xứ thánh và bắt đầu chiếm lấy những cái phần đất cho mình như Chúa dạy, thì nếu con cũng có làm rất là lớn và đi tốt và dân đi lên rất là phải. Nên họ tìm đến với Chúa và Chúa dạy họ thế nào phải làm thế nào để làm điều tôi sẽ đổ. Và khi họ làm điều tôi sẽ đổ, họ chiếm thành điều rồi, cái làm thế là ai đi. Họ nhìn họ cho người quan sát họ thấy cái dân nó nói nó ngõ cái này là dễ họ làm không có cái gì hết không cần phải đưa lớp lên tự đi để làm mà và họ đi theo cái của họ rất là hay và kỳ đó họ thua thằng lệ nên nó là lòng của lên cả cái can nước cái mới nhớ rồi cái tôi là lên giao tôi cứ khi tôi xem là dân dân là tôi lên thì nói không thì là tôi nào cho nên thì bạn đi đưa lại thì nó bắt đầu phải là hoài rồi xây dựng nó lên được thế lý do vì sao các bạn có được cản họ nhưng mà họ thấy họ mạnh quá họ chỉ là cái sức của mình không còn tiền còn nữa cho đến khi họ
qua không chỉ đó là ăn chúng ta cũng là đi như vậy mà là chúng ta không qua ra còn này Chúa lời Chúa thôi là nhưng Chúa có những cái lần thì chúng ta đã nghe lời Chúa chúng ta lời Chúa không qua đó là chúng ta qua hôm nay không phải là khác chúng ta cần tiếp tục học và tiếp tục làm không thể làm được để làm bao giờ khi ở đây là cả em cũng là mình về nhà thì chắc tuy nhiên đến khi trong ban này spiritual trong ban này ra thì nó sẽ bị nên sao thì nó rất là có một cái là gì cùng một Chúa và cái điều quan trọng nhất là chúng ta lắng nghe theo lời Chúa sẽ xem đi để cho nên ta thật đức tức là hành động của Đức Trời của Giêsu Kitô và chúng ta đến điểm thứ ba ở những cái phần của tôi khó khăn này là những người mà ví dụ tôi kêu gọi là gì của Đức Trời khi mà chúng ta mới đọc câu hỏi như này thì người ta chúng ta là chúng ta người đọc với bài Chúa kêu là Chúa không phải còn rất là nhiều cá vào ngang quay trong video mà nói như đấy là Chúa video cá tôi nghĩ bây giờ mà cái Chúa các con cá thì kéo cá là so bây giờ mình chỉ có nên được cái con rồi nhớ cái gì rồi cái thì chỉ and so he doesn't need to come for just about what is for to meet Jesus. Whatever he doesn't have to walk this out. So this thing that was the most, the one that was I love away the most in here. Nhưng mà bạn cảm này, chúng ta là chúng ta nghe hỏi này, chúng ta nghe nhiều lời chúng ta ông có lòng nó thấy thì con hiểu đúng không? Ông dường như là biết là mất trong là biết là biết là tỉnh thức là những thứ nó nào cũng chưa ước mà không phải đứng lại nó làm khó khăn là với lại mà cái cảm giác rất là nhanh rất là và đó là chúng ta đi tìm những cái mà chúng ta nhìn thấy chúng ta yên lặng hơn nhưng mà thấy có cái điểm rất là quan trọng đây nơi là gì đây tốt rất là là nha lớp nào cũng nha cũng là rất là chuyện ra cứu hết thì đâu nha hết cái đó nó hơn nha mà nó là cái câu hỏi của điều thì chúng ta biết từ đâu là cái sự từ nhỏ rồi this was always close to Jesus he always was going to recognize God is Jesus chúng ta còn có những người đó là mà chúng ta có những người yêu mến Chúa đồng của Chúa rất là cái điều là trời cũng bao nhiêu ăn bao nhiêu và sao bao nhiêu chúng ta cũng Chúa bao nhiêu chúng ta chúng ta đâu làm các bạn mà chúng ta thì chỉ là những người khác thì rồi nó không có một tham gia thì nói ông không biết đó là Chúa sau khi con rồi bây giờ chúng ta là ông không làm ra được đó là Chúa nhưng mà dân mình phải làm ra được đó là Chúa và ông đã nói được điều đó là Chúa và chúng ta thấy cái môn đồ khác thì thấy là nghe nói là Chúa rồi mà không rồi giả không có gì hết rồi mình đỡ lại thấy mình hết và đó là cái cáo là con có giả là nó chúng ta không có hay không nhưng mà chúng ta là nhắc thôi này nếu mà con kéo cá là sao thì cứ kéo cá là đây hiểu không không biết kéo cá là chúng ta đang quay theo có là cái việc chúng ta là có nhiều cái thường thường cái là thường thường của cái cây được từng cái lá các cái cỏ mà sao cái thường thường là nó lên nó làm cái này họ mới nhắc nhưng nếu không được thì con cá chúng ta bây giờ cũng làm cả con cá không nhiều được người ta là những cả Chúa dùng tất cả mọi người là những người trong chăn những người nhà giả lời Chúa cho tôi cả những người không懂làm thì thành thường mà làm và cái đó là tôi nói Jesus có những cái như vậy còn sau khi là tôi quay lên rồi quay lên rồi tôi đã thì những người sau lên rồi tôi làm ra là Jesus nhưng mà tôi không nghĩ được là Jesus tôi đang nhầm khi mà ta làm là Jesus thế nên là mình phải chịu đau tôi bao giờ thì lời bao giờ cái lời này không so no matter what that God has given us to do we just need to outpour and thank Him for the opportunity that we have to do that. Rồi chúng ta thấy rằng bây giờ câu gì đó thì sau khi hành động chúng ta thấy đừng khoảng nước trong ra thì hỏi rất là nhiều rồi thì kêu các môn rồi lại và cuối cùng hãy đem ra cho chúng ta nói thấy qua cái bữa câu cá có bánh không có về bắt cá đó là ăn không tại nếu chúng ta hỏi những cái lòng gì mà thật sự Chúa là ứng chủ lòng làm cho tôi ăn hả để cải lòng rồi cái nhớ rồi đi ăn cái nhang nhưng mà đi cải cái lòng này có rất là nhiều cứ nói một lòng sao cái hơi lòng ăn cái hơi lòng ăn nhưng mà lần này Chúa là nó cải lại cái lòng rồi nó không còn ăn cứ sao cũng làm rồi chứ này phải đi có được đi cứ để rồi và đây he has bread waiting for the disciples who were so busy on my so tired and have food for them. Why did Jesus have that? Và đây là cái điều mà tôi nói hỏi tôi nhiều đâu nên chắc trước thì mọi người phải có giảng bài hỏi cho tôi ăn không có điều chúng ta thấy ăn ngon ở đó phải để chúng ta ăn nhiều lắm chúng ta nói là nó là ăn mà chúng ta nhớ là mệt mỏi chúng ta cái giá này không muốn nữa nhưng mà đây là cái không khổ Chúa dạy vì biết chúng ta tiếng đó là tiếng nói là cái cha mình nói là tiếng còn đó ấy đây là cái cơ hội Chúa trò chuyện với ông kia Chúa có cơ hội trò chuyện với ông từ cá nhân Jesus had the opportunity to speak to his disciples one-on-one later. God prepared him for this meal. He wants that fellowship meal. Chứ không có ở trong cái
đặc biệt như là những cái lúc mà nghiêm trọng quá nữa, Chúa muốn đến gần cho họ. Và cái bữa ăn là cái gì mà nó giúp đỡ cho họ thấy tự nhiên hơn, thoải mái hơn, ngồi xuống và ăn lúc họ mệt, họ nói Chúa có sẵn cho họ để lo cho thể xác của họ, để Chúa chuẩn bị cái tinh thần của họ để mà có những cái càng thực linh, những cái đầu đó thực linh. Và ra chúng ta thấy rằng là Chúa có một cái bữa ăn rất là đặc biệt ở trong đó. Chúng ta thấy không phải như vậy thôi, Chúa biểu họ làm sao đem những con cá nữa, đem những con cá các ngươi dùng với câu số 10, hãy đem cá các ngươi mới ra từ đó lại đây. Lúc mới đọc cái câu này thì tôi lại nghĩ rằng Chúa muốn một đồ đem cá là đem vô cái phần cá của nó ra nữa. Whoever the word is starting with the first, here is what the Son of God. Here is what the bread. But he wants to go with the first that God. Rồi tôi bắt đầu tôi suy nghĩ về cái điều đó và tôi thấy được thêm một cái điều bài học nữa. Cái thứ nhất có thể là vì Chúa đã cho chúng ta đủ rồi, nhưng vì Chúa mới cho chúng ta thêm, Chúa muốn chúng ta lấy cái phần mới cho thêm tặng quà cái gì Chúa đã cho chúng ta trong quá khứ để mà cùng chung vui. Chúng ta nghĩ là chúng ta đã nhân hiến cho Chúa đủ rồi, lấy tiền một cánh đã ăn được rồi, tại sao tôi phải nấu đồ ăn cho người nhà nữa? Ở đây là các bạn cứ dạy chúng ta cái phần của Chúa lo chúng ta, mà cái việc cho chúng ta là điều ngoại, chúng ta cũng cần phải đem những phần tí, không phải là chỉ là đủ cái phần người của mình rồi mình thôi. Đó là những cái bài học trong các buổi lễ chúng ta học cho lý lý rằng đây cái buổi lễ đầu còn cái phần trước, cái phần thêm, cái phần cuối đầu tiên chúng ta tiếp tục đem vào nhà của Chúa để cùng nhau vui vẻ. Rồi một cái nữa là khi đâu có được gọi đây, khi chúng ta nhà không có tới đây đó, tại sao chúng ta cần phải đếm? Khi nói đến đếm á, thì tôi nhớ cái bài hát về chúng ta từng bài hát trong ngày lễ cảm tạ. Ai nhớ bài hát đó không? Đếm một phút chúng ta, đếm một phút chúng ta. Ở đây Chúa biết Chúa làm các bạn các bạn Chúa làm rất là lớn, nhưng mà Chúa muốn các môn đồ tập đếm lại những cái ơn của chúng ta. We have to count the blessings that God has given us. Otherwise we forget. We don't realize how big the blessings that He's given us are. Chúa muốn chúng ta đếm. Thì giống như cái câu kinh thánh ở trong một sư quả gì thầy nhắc đó. Đừng có đợi mình nhân chiến rồi chúng ta chúng mình đổ lên từ trời xuống đến đầu đếm không được. Ngay cái cảm giác mà chúng ta đếm cái ơn của chúng ta đã đếm không được rồi. Đừng có nói đợi chi thêm những ơn của khác. Chúa đã trả và đang hỗ trợ chúng ta rất là nhiều. Cho dù là chúng ta đếm, chúng ta sẽ không bao giờ đếm hết. If you learn to count your blessings today, you will have to wait for those blessings are, and they are uncountable. You can't count them all. You can't keep track of them all. But they help us to be thankful. Đó là cái điểm mà Chúa bảo đến để cho biết cái lời của Chúa cho. Cái điểm thứ hai nữa, cái điểm mà cái phần kế nữa mà tôi thấy rất là quan trọng ở đây là nói đến vấn đề cái lưới không bị rách. The net was not full. No matter how big the fish was, and no matter how many the fish they had, but the net was not full. Cái điểm này là chúng ta có gì? Lắm khi chúng ta ở trong cái trà dê ra có tiền đời nhà ở trên thánh ra học dân sự bận rộn làm ăn suốt ngày suốt đêm bỏ bê công việc nhà của Chúa vì tôi nói các ngươi làm nhưng mà bỏ tiền trong túi lượng bao nhiêu không có của họ như giả đàn không giữ được cái gì hết. Nhưng mà ở đây Chúa ban và cái lưới không bị rách. When we do God's will, we can keep all that borrowed that we have done, all the borrowed money that we have made. Otherwise, it's just like putting your money into a flood pocket. It's in one hand, out the other. You can't keep anything. Và đó là cái bài học mà Chúa nhắc nhở cho tôi rất là nhiều trong những cái phần đoạn kinh thánh này. Và cái phần kết luận xin nhắc nhở chúng ta rằng những cái thất, những cái chiến thắng ở trong quá khứ không có nghĩa là chúng ta sẽ thành công được hôm nay. Những cái thất bại trong quá khứ không ngăn trở chúng ta trong việc cầu nguyện Chúa ngày hôm nay. Có nhiều người nghĩ
Con mới tin Chúa, tôi từ xưa đã không biết Chúa đã phạm tội gì mà tôi không xứng đáng để học được Chúa ngày hôm nay. Chúng ta cũng không làm được điều đó. Giống như là lời của nhà tôi mới nhắc nhở. Chúng ta nhiều khi nói chuyện tầm bào thì nói được, chúng ta nói chuyện này chuyện nọ được, nhưng mà khi nói về công việc về Chúa thì chúng ta không dám nói. Thì tính nói rằng mình nhắm mình làm được thì mình mới dám nói, chứ mình làm không được mà mình nói thì không được. Nhưng chúng ta nói không phải Chúa quen mình, chúng ta nói về Chúa đi quen về Chúa thì chúng ta không có lý do gì chúng ta không thể quen Chúa được. Chúng ta phải ăn ra công việc của Chúa, chúng ta phải làm theo Chúa. Và xin Chúa giúp cho chúng ta biết rằng trong hiện tại lắm khi Chúa đang ở bên cạnh mình, nhìn xung quanh mình yên lắng, đất nguyên đeo con và con cá nặng, mà chúng ta khóc, chúng ta buồn, nhưng Chúa đang ở bên cạnh. Những người chúng ta đâu nhiều cho Chúa đang ở với chúng ta và không muốn ra nhận phần ơn của chúng ta. Và trong tương lai Chúa hứa rằng Chúa sẽ ban thưởng cho những người trung tín, những người theo Chúa. Cái câu đó mà tôi chọn cho bạn nay có cái câu đó cũng chưa nhắc nhở ở phần tán hôm nay của phục sinh. Chúa nói rằng này ta thường ở với các ngươi luôn. Lắm khi trong sở làm chúng ta bị ức hiếp, trong khi gia đình chúng ta gặp rắc rối, Chúa ở với chúng ta ở đó. Chúng ta trên đường đi, chúng ta một mình, Chúa cũng ở với chúng ta. Chúa không phải ở với chúng ta khi chúng ta đang gặp ở đâu. Chúa ở lúc nào cũng ở cùng chúng ta. Và khi Chúa ở cùng chúng ta có sức của Chúa, không có việc gì chúng ta không làm được. Xin Chúa giúp cho chúng ta nhìn tương lai và biết rằng chúng ta có thể làm được mọi sự nhiều Chúa ban cho